khát khao bao nhiêu ngày tháng, và anh giữ nắng ấm, anh giữ những cơn mưa để hoa mãi mãi thắm xanh với tình anh. Một cuộc đời hiến dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em giấc bơi anh qua yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường trốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em.
trời đút lá hát ca bao lời chắp đôi cánh trên hoang đời tiếng ca vút cao yêu đời yêu nhau nhé anh thêm thu ngàn năm dù cho mùi rơi mưa dài hát yêu trên những cung nhạc sao trăm năm tình còn đây dù cho hoa phai hay cho nắng phai trên khóe môi cười của dương gian đến trong ngày cưới, chỉ thấy trong lòng tình dâng khó vơi. Biết mai sẽ lìa xa rồi, theo chồng về bến tương lai, thấy lòng sao vẫn vương nhiều nỗi. Còn đấng sinh thành lấy ai phụng dưỡng? Kia nước trong nguồn và công thái sơn, đến nay đã chẳng đáp đền, quên phần dây dỗ em thơ, còn làm sao vững dạ theo chồng? Dạ, kính thưa ông bà cô bác nội ngoại tư đề của cháu Tú, thì đã đến giờ làm lễ vu quy xuất gia, cũng là đồng nghĩa với lễ công cô. Công cô đây là công ông bà cô bác, đó là khó nhọc mà
đến 3 ngày đạo môn lễ thì đến giờ này tôi xin đại diện là mời tất cả ông bà cô bác, ai là ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại, cô dì dưỡng vô bằng các sự để uống nước rượu cho cháu đó, đền ơn đáp nghĩa, kính đức đỉnh lễ sau đền ơn đáp nghĩa, kính mời cả anh chị em họ hàng cô bác đều giàu bằng các sự để kính mời. Chàng biết sao buồn đến trong ngày cưới. Chỉ thấy bệ đơn đã xong, đến phần đỉnh lễ ông bà hiện tiền thì không có gì quý hơn là ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại uống chung rượu để cho cháu đỉnh lễ. Nếu ai là ông bà thì đại diện thì tôi ở đây thì tôi ông nội thì tôi cũng đại diện trước khi vào bên bên ngoại ai uống đi ngon rồi uống hết đâu cái trận như vậy là đưa đây bà với bà cũng cũng đi rồi đề nghị cô bác ông bà mình cho chàng pháo tay cho hai bà uống. Rồi tiếp tục có tặng quà, nhưng mà thôi bây giờ là vừa uống rượu vừa tặng quà luôn đi, để cho nó có quay phim chụp hình là cụ thể hơn. Mời mời là tặng quà luôn đi, hồi nãy tôi cũng sơ sót cái đó hình thì cáo lỗi. Bữa nay ngồi chút đấy đi. Cái này cũng có cáo lỗi hơi kém khuyết nữa, mình nói mình quên nhắc cái là có mang cái quà. Có quay phim đề nghị dân thả tố
dân gửi cho bác chú cậu và mỗi người rồi đó. Quá tiếp tục hạ tú bưng y rượu tiếp tục mời. Gì dưỡng mời vô bàn khách sự uống chung rượu để cho cháu thả tú cái đời nên đáp nghĩa tiếng mời anh chị bạn bè mấy chị em đi ra cũng vô chặt rồi đó ai xá thì giờ tới phần anh chị bạn bè luôn thì ai là anh là chị bạn bè của cháu thả tú mời vô bàn khách sự uống chung rượu để cho cháu nó chỉnh lễ đời nên đáp nghĩa. Kính mời. Mời vô bàn các sự uống chung rượu để cho cháu được kính lễ đền ơn đáp nghĩa kính mời. Là công khó mỏi từ bên Mỹ Thị B qua Mỹ Mỹ Trung ở Mỹ Thiện Trung là nhiệt tình là đóng góp thì đề nghị cho chồng hết tay rồi con ơi. Cha với mẹ là có là nên đáp nghĩa công dưỡng thuộc chân thành 9 tháng cư ban 3 năm màu ẩm 18 năm dặm dài chương gió nuôi con thành gia thất. Bởi vậy nó có câu là công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha cùng mẹ tạo ra, nay con hành giả thất hiểu ra công ơn đáp đền. Kính dân ly rượu hiếu trên, hai ông cha bà mẹ uống để cho con làm tròn nghĩa ân. Rồi con dân rượu cho cha và mẹ, quay qua dân cho mẹ, rồi hai cha mẹ cùng ly. Rồi đề nghị ông bà cô bác cho chàng pháo tay để cho cái con khó mỏi này uống cho cạn uống luôn chứ không có gì không có gì nắng nha. Ủa, không có câu tay đâu ta. Dô dạ lại ba. Lại thì con quỳ xuống nó lại mẹ đi. Trời trai. Trời trai biết ba. Ba lại gì quỳ xuống rồi. Rồi. Bây giờ đứng dậy xá, hai xá quay qua cha hả, lại mẹ phải lại cha luôn cho để rồi cha gà không cóc ấp sao cho nở có khi quả nhiều cực khổ biết bao. Rồi như vậy thì xin tạm dừng, nhưng tôi cũng xin đại diện cho gia đình con hai Phong và Mất thì cũng mời ông bà cô bác nội ngoại tương tề và anh chị em của cháu Thả Tú ở lại dùng một chung rượu gọi là đền ơn đáp nghĩa cảm tạ của gia đình để kính mời. Thì buổi kính lễ hôm nay đến đây đã hết, đề nghị cho chàng pháo tay.
dân hai ly rượu uống vậy? Uống nhỏ gì? Uống cho hết nha. Rồi vô cho cháu vô rượu mày. Em cũng có quyền cho chứ, mày có tiền mày cho mấy triệu, 10 triệu cũng được, không có gì đâu. Mà cũng có quyền uống rượu chứ. Rồi, vậy là xong. Hồi nãy tôi
xuân đi. Em hiện lên sao đẹp quá, em là thiên thần trong mắt anh, người là giấc mơ đêm ngày, ôi sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh, đêm ngày anh mơ. Oh, em là thiên thần trong giấc mơ. Xinh đẹp quá ư kiều kỳ, em sao đẹp quá. Màn đêm vừa buông xuống đây, em hiện lên sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh, người là giấc mơ đêm ngày, ôi sao đẹp quá. Em là thiên thần trong mắt anh, đêm ngày anh mơ. Oh, em là thiên thần trong giấc mơ. Xinh đẹp nhưng quá ư kiều kỳ, ôi sao đẹp quá. Em sao đẹp quá, em sao đẹp quá đi, em sao đẹp quá, em sao đẹp quá đi, em sao đẹp quá, em sao đẹp quá đi, em sao đẹp quá, em sao đẹp quá đi. Lỡ
Hôm nay ngày vui của tôi thì sự nghi chuyện toàn thể anh em có mặt trong bạn ha. Cảm ơn. Đến đây để chúc vui nha. Chợt tia nắng vào trong ánh mùa sang, gió mãi mơn man trên đôi môi hồng. Người em yêu tìm quân trong cuộc sống, bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặc trời mây buồn như trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đêm muôn vui. Dù xuân đang xinh lặng xa hôm nay, để chim muông quay về với muôn cây. Tình xuân nơi xin sạch mối yêu thương, từ bao nhiêu năm tình sâu muôn hương. Này gió hãy cuốn từng lá rơi, và nắng hãy chiếu màu thắm tươi, cùng những tiếng hát điệu nhạc dâng trời vơi, dù hồn ta say trong biển khơi. Nắng chiếu lung linh muôn hoa vàng, chờ tia nắng vào trong ánh mùa sang. Gió mát mơn man trên đôi môi hồng, người em yêu tìm quân trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặc trời mây buồn nhạt trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đêm muôn vui. Và nghe câu hát yêu đời ai hát
vì thương những người không tình yêu nên nhớ đi tìm nhau. Thank you.
đám cưới miền Tây vui thiệt là vui. Đám cưới miền Tây trong nhà tưng bừng, đám cưới miền Tây quê tôi này thiệt vui biên mấy. Đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây vui thiệt là vui. Hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười, đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá. Chầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Ơi vui quá là vui, vui thiệt là vui. Rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như nghe ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai xum dày. Đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biết mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây. Chàng có trai tim biển
Mãi có em.
đẹp mãi với tu leo chay. Xuân
này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường xa nhà vang tiếng pháo bụi, theo kiệu hoa có đôi phù rể. Còn trong đời bạn bè dặm tên, và ngoài ra đã xa biển rồi đâu. Xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vực suối. Nhớ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dân muôn ngàn, em lo gì sẽ chết. Mùa đông rồi qua mau, ngày vui đến gần, không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu hạnh phúc tô thắm sắc già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi mình, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa tràn chuyện tình đôi mình. Nhà gái kính thưa ông bà cô bác và quý vị khách, hôm nay là ngày lành khá tốt. Được hai họ thống nhất để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Vậy cuộc lễ thành hôn được là chính thức ngày hôm nay. Vậy trước hết mọi nhà trai của tôi xin trình những lệnh sau. Trước hết là có bốn mâm phẩm vật để cúng tổ tiên ông bà, và sau đó xin hoặc đại diện tập họ nhà gái uống ly rượu để nhận cái lễ. Và này xin cảm ơn. Như vậy họ nhà gái đã nhận lễ, vậy sau đây mời xu gia bước lên. Đám cưới rộn ràng, nhà ai à rộn ràng. Mâm trầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng. Ý à là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai à rộn ràng. Quan bà quan bá, quan viên nâng ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Họ tập nhà gái đã đến cái lễ là phẩm vật nhận xong và cúng tổ tiên. Sau đây xin phép họ nhà gái cho chú rể được lại tổ tiên cây xá. Cũng xin phép chú rể đã làm lễ tổ tiên và xin bằng phật đã xong. Thì tiếp theo là làm lễ ông bà đương tiền, hiện nay đã chứng kiến cái ngày thành hôn của hai cháu. Vậy xin phép ông nội cho phép cháu lại đã cảm ơn hay là sao? Tôi cũng đại diện luôn á, thì phải chế bán cái ông bà hiện tiền thôi. Tôi ông nội thì tôi chế bán gì trả ngày coi như làm lễ tổ tiên xong và ông bà hiện tiền để xong. Tiếp theo cho phép họ nhà trai tôi trình nội dung tiếp theo. Cái phần thứ nhất là chỗ họ nhà trai của tôi rồi cho cô dâu một bộ chồng xi măng là 5 chỉ và 18 và tiền nước
là 8 triệu đồng. Và cái tiền tết tóc con dâu là 2 triệu đồng, là tổng cộng 1 triệu đồng. Cũng xin kính trình với quý đồng và nhà cái uống ly rượu để dự lễ. Ca chuyển tiền để đeo thêm nữ trang và đồng thời ca mắt tổ tiên và ca mắt hai họ. Xin kia xem cô gái ngoan Việt Nam đẹp thay ngày vu quy và những ông và bên ngoại bên nội và lớn tuổi nhất thì các con bước lên bưng ly rượu ngoài trước, sau đó làm lễ cha mẹ thì bưng ly rượu ngoài trước. Nhắc lại con dâu trước kể ngang mời bên nội xong rồi tiếp tục mời bên ngoại mấy bà ngoại kia nha. Mời bên ngoại. Coi như nhận ly rượu để cho chúc mừng hai cháu trăm năm hạnh phúc. Đây có là bà ngoại. Thì hôm nay là cái ngày lễ thành hôn chính thức của hai cháu. Vậy xin phép bà ngoại cho hai cháu được dâng ly rượu trong ngày vui hôm nay. Vậy cháu có ly rượu mời bà ngoại để thay thuốc. Mời bà nội luôn. Vậy xin phép bà nội bà ngoại cho hai cháu lại tạ cảm ơn khá. Xin phép. Xin cảm ơn.
thì đến giờ này chúng ta đã biết công ơn cha mẹ dưỡng dục sinh thành là cao cả. Cho đến hôm nay các cháu được lập thành gia thất là điều quan trọng, là công ơn của cha mẹ. Do vậy trong buổi thành hôn nay xin phép Suya có họ nhà trai và gái cho phép cô dâu chú rể được bước lên chân ly rượu cho cha mẹ vợ và cha mẹ chồng. Vậy các con bước lên. Chuyện xui gia là chuyện của hai nhà, một bên là đàn trai cưới vợ cho con, một bên là đàn gái gả chồng cho con. Nói chung bên nào cũng là nhà mẹ cha, ăn ở tuần hòa muôn phó liều dành, biết ta biết tình tốt lá tốt nè. Cảm ơn cha mẹ. Xin phép suy ra là bên trai bên gái cho hai cháu được lại tạ công ơn. Vậy đại khác thì xin phép đến đây họ nhà trai chúng tôi đã hoàn thành nhiệm vụ. Xin trao quyền lại họ nhà gái có vấn đề gì để chúc cho ngày hôn lễ. Xin kính mời. Dạ, họ nhà trai ra để dùng rượu với thân mật với gia đình nhà họ nhà gái. Kính mời. Xin đính chính lại đó là không phải là cho thêm, nhưng mà hôm lễ hỏi đó là đàn trai qua đi cái tiền mà sắm đồ cho cô dâu đó là 6 triệu là bên bên nội nhà gái đó. Kìa pháo hoa từng bừng đón dâu, kính chúc cho đôi uyên ương bền lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mạnh, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng, chứng cho từng ta ấm nồng, lòng một lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương trên. Xin đẹp khả tú danh diện cùng chú rể Hữu Di xin lấy được. Và lời đối đầu tiên cũng cho phép là Bảo Nhi thay mặt cho ban tổ chức cũng như anh em trong nhóm nhạc Phong Nguyễn xin gửi lời chúc đến gia đình cũng như toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi tiệc của quý ngày hôm nay. Một lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Gia đình hạnh phúc bị bạn, và đó cũng là sợi dây gàng buộc giữa hai nơi, cũng như ông cha ba thừa nổi chi chầu quấn lấy thân cao, tình duyên đôi lứa yêu nhau trọn đời. Em bút sắc anh
thiên tài, anh em thực sự lâu dài sắc son. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị quan khách, sau một thời gian dài tìm hiểu nhau và quen nhau, và hôm nay cũng là ngày 1 tháng 1 năm 2018, cũng là ngày 15 tháng 11 năm Đinh Dậu, được sự tác hợp của hai bên gia đình để tổ chức buổi lễ quy quy cho cô dâu xinh đẹp Khả Tú Sánh Nhiên cùng chú rể Hữu Nhi. Và một nữ thì anh em cũng xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị khách của chúng ta hãy hướng mắt về khán đài cho một tràng vỗ tay thật kêu thật lớn, thật nồng nhiệt để chờ đón đôi quy gương đẹp nhất và cũng như đẹp nhất hôm nay, đó chính là cô dâu xinh đẹp Khả Tú Sánh Nhiên cùng chú rể Hữu Nhi bước lên khán đài ạ. Vì xưa chỉ sẵn vai đẹp đôi long cùng chúc may một nhà, rõ hẹn cô bác gần xa đến mừng hạnh phúc tạo từng cặp kê, chúc cho duyên phận má đề, chúc cho hai bạn trọn đời thủy chung. Và cha Nguyễn Thị Bức là song thân của cô dâu cũng bước lên khán đài để cho mắt vào viên ngay họ. Và Lâm Nhi cũng đọc một trân trọng kính mời ông Đoàn Văn Yên và bà Nguyễn Thị Định là song thân của chú đệ cũng bước lên sân khấu để cho bắt đầu ngày họ trong tình ngày hôm nay ạ. Hai nhà của chúng ta hãy gật đầu chờ đón toàn thể quý vị quan khách của mặt trong tình ngày hôm nay đi ạ. Xin mời quý vị ạ. Một chàng vỗ tay kích lệ tinh thần về ơi. Xin mời quý vị. Tiền của mình để khai rượu trăm ban cho bữa tiệc ngày hôm nay. Ta khai rượu trong bữa tiệc ngày hôm nay. Làm gì có xin mời là chú để à, cầm tiền rượu xanh ban và anh hãy sụp mạnh lên giùm em nha. Nào ra nó bắn ra em mới chịu nha không? Rồi một chàng vỗ tay kích lệ tinh thần một lần nữa đi ơi. Dặn ra chú ghế gặn dặn cái nút cho mẹ em xíu rồi bắn lên trên nha. Rồi một chàng vỗ tay và sau đây là chơi rượu xăm ban đầu tiên sẽ được vị hôn của chúng ta khai rượu cho mình ngày hôm nay. Cầm lên ra coi cho chú ghế. Thủy chung từ nay đời sẽ đẹp như hoa, anh sống bên em một mái nhà, duyên thắm lại càng thêm duyên thắm, trong năm tình đẹp mãi thừa đôi ta. Và sau đây cũng là chơi sân ban thứ hai, cũng được cầu viên ương của chúng ta khai rượu cho mình ngày hôm nay thì một nhìn đập. Và một nữ thì Lâm Nhi cũng thay mặt cho toàn thể quý vị quan khách có mặt trong tình hôm nay xin gửi lời chúc đến đôi trai tài gái sắc Khả Tú và Hữu Nhi được trăm năm tình viên mãn tạm đầu nghĩa phu thê, và xin chính chúc cho tình xô gia của chúng ta ngày càng kê sơn gắn chặt hơn, có được dâu thảo trẻ hiền, chúc cho cô dâu luôn được trăm năm hạnh phúc sắc ngọc hổ hiệp loan phục hòa bình. Và sau đây là chai rượu xanh ban thứ hai cũng được chú đệ của chúng ta khai rượu cho mình hôm nay. Quý vị ơi, hãy cho một chàng vỗ tay kích lệ tinh thần lúc quý vị ơi. Rồi tình yêu như viên ngọc sáng, tình yêu như bản tình ca hòa quyện vào một nốt nhạc, tình yêu bắt đầu từ đôi mắt, tình yêu đã bắt đầu từ đôi, tình yêu luôn tìm cho mình bến bờ hạnh phúc, bến đỗ của tình yêu. Quý vị cô dâu, ly rượu cũng dâng lên cho cha chồng của mình. Con cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước nguồn chảy ra, một lòng thơ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu với là đỡ con. Và sau đây là
ly rượu thứ hai cũng được đập yêu của chúng ta. Chú để dâng lên cho mẹ vợ và cô dâu, dâng lên cho mẹ chồng. Và trước khi hai thông gia của chúng ta cất đặt từng thông gia, vậy thì Đông Nhi cũng xin kính mời toàn thể quý vị quan khách có mặt trong tiệc hôm nay hãy góp những ly bia, những ly nước ngọt để vô cùng Đông Nhi Hương cũng như là đại gia đình chúng ta đúng không ơi. Và chúng ta thì Đông Nhi cũng xin kính mời Đông Nhi hai thông gia của chúng ta hãy bước tới và cùng nâng ly cạn đúng không quý ơi. Một tràng vỗ tay khích lệ tinh thần quý ơi. 1, 2, 3, vô. Ly rượu tràn đầy hạnh phúc, ly rượu mừng con chúc phúc mẹ cha, thì con cha mẹ sống già, ôi sâu nghĩa đậm như là biển đông. Và một nữa thì Lâm Nhi cũng xin kính mời ông Nguyễn Thanh Thông là chủ hôn của họ nhà gái của chúng ta cùng có đôi lời tốt biệt trước toàn thể quý vị quan khách có mặt trong tiệc hôm nay ạ. Quan viên hay họ thì hôm nay với sự chứng kiến của toàn thể quan viên hay họ cũng như là quý quan khách mà Phong Nguyễn mời đến đây để dự ngày thành hôn của hai con của chúng tôi hôm nay. Hôm nay tôi với sự chứng kiến của toàn thể quý vị, tôi xin tuyên bố giữa hai họ Đoàn Nguyễn chúng tôi từ nay sẽ kết chặt mối thông gia, và cũng như là hôm nay là gia đình Phong Nguyễn nhận Hữu Duy là rể và xin chào tay mời quý vị, xin quý vị cho một tràng pháo tay cho cô dâu chú rể quý vị. Hôn con họ nhà trai cũng bắt đầu là phát biểu trước văn viên hai họ cũng như toàn thể quý vị quan khách có mặt trong tiệc vui ngày hôm nay ạ. Kính thưa hai họ, hôm nay là ngày lành tháng tốt, em Đoàn với Phong Nguyễn có kết tình thâm giao, đến đây sự của hai họ chúc mừng cho con cháu được trăm năm hạnh phúc. Tôi không có gì hơn, xin kính chúc bà con được dồi dào sức khỏe và vạn sự như ý, không có gì hơn chính bà con vui vẻ một ngày vui tốt lành trong cái sự tiệc rượu hôm nay. Xin kính chúc hết. Rồi một tràng mỗi tay thật đi thật lớn đi vì ơi. Thật xin cảm ơn đôi lời tri ân của ông Đoàn và em rất nhiều. Và những lời đào phát biểu cũng khép lại phần 1 của buổi lễ ngày hôm nay. Vì thế Nam Y cũng xin kính mời hai thông gia của chúng ta hãy bắt tay nhau đi xuống các bàn để chiêu đãi toàn thể quý vị quan khách cũng như chụp những mô hình lưu niệm trong tiệc hôm nay. Riêng cô dâu chú rể chúng ta nán lại sân khấu để uống rượu nha bôi. Dạ con mời đi Phong. Anh Phong ạ, chủ hồ bắt tay nhau ạ. Rồi một tràng mỗi tay khích lệ tinh thần vì ơi. Xin mời nhiều. Đầu viên ương của chúng ta đó chính là cô dâu Khả Tú và Hữu Nhi cùng uống rượu giao môi trong buổi tiệc ngày hôm nay. Vì vậy thì Đông Nhi cũng xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị và khách của chúng ta hãy vương nước mắt về khán đài cho một tràng vỗ tay thật kinh lớn để chứng kiến giây phút đẹp nhất và hạnh phúc trong buổi tiệc ngày hôm nay. Đó chính là giây phút của đầu viên ương của chúng ta uống rượu giao môi ạ. Một tràng vỗ tay kích lệ tinh thần đúng không ạ? Xin mời nhiều ạ. Và một nửa thì Nam Nhi cũng xin kính mời đồng hồ của chúng ta hãy bước tới tháp bánh kem của mình để khai bánh cho một tiệc ngày hôm nay. Đã chính thức nên nghỉ vợ chồng, chia sẻ ngọt bùi, chia sẻ những gì tạo hóa cho ban cho anh chị từ đây và về sau này. Rồi một cách đầu tiên đi, nắm tay nhau. Một cách vĩnh kết đồng tâm, một cát vĩnh kết hồng tâm. Rồi một chàng mỗi tay kích liệt tinh thần quý vị ơi. Hai cát khăn lông đầu bạc. Và cát thứ ba con đàm cháo đống. Một chàng mỗi tay kích liệt tinh thần quý vị ơi. Hôn một cái trong lòng vân vân. Hôm nay thành vợ thành chồng. Hôn em một cái tỏ lòng yêu em.
Vậy thì Lâm Nhi cũng xin kính mời toàn thể quý vị và khách của chúng ta hãy ngước mắt về khán đài cho một tràng vỗ tay thật lớn để chứng kiến giây phút chú đệ Hữu Duy hôn lên má cô dâu cả tốn một cái được không ạ? Một tràng vỗ tay kính lệ Tàng Huy ơi. Rồi chú đệ Hữu Duy hãy hôn lên cô dâu một cái má được không ạ? Một tràng vỗ tay kính lệ Tàng Huy ơi. Xin rất nhiều. Bây giờ chàng đã ôm em thì chàng hãy để em ôm lại chàng. Bây giờ hãy cho một chàng vỗ tay nữa để chứng kiến giây phút cô dâu cả tú hôn lên má chú đẻ của Duy một cái được mà. Một chàng vỗ tay kính lên Tàng Huy ơi. Rồi cô dâu, dành cho bạn đời của mình một nụ hôn đi cô dâu. Rồi, một chàng vỗ tay. Vâng vâng kính thưa quý vị, và để còn đáp lại chấm tân chân tình của toàn thể quý vị quan khách đã giữ chút thời gian quý báu của mình đến đây chung vui cùng với gia đình Thuận Chi Nhi, ban tổ chức cũng như toàn thể quý vị quan khách có mặt trong tiệc này cũng yêu cầu chú rể Hữu Duy dành cho cô dâu cả tú một nụ hôn, và nụ hôn này bắt với hôn môi. Quý vị đồng ý không ạ? Quý vị đồng ý không cho một chàng vỗ tay kích lệ tinh thần đó quý vị ơi. Rồi cũng mắt cũng nhìn nhau. Rồi và Lâm Nhi tiếp từ 1 đến 3 mới được hôn nha. Nếu mà hôn sớm, hôn trễ, hôn được bắt buộc cái hôn lại. Quý vị có đồng ý không vị ơi? Quý vị đồng ý cho một chàng vỗ tay nữa vị ơi. Những chàng vỗ tay càng dài thì nó hôn càng lâu. Rồi bốn mắt hướng nhìn nhau. Rồi nè, coi nhìn tiếp nha. 1, 2, 2 rưỡi. Hôn em chút chút để giúp em thôi. Thế là chút chút lên môi. Thế là chút chút thành đôi vừa chồng. Vâng, và chúng tôi còn về với lùi lòng khách và nghi thức hôn môi cũng khép lại buổi tiệc nghi thức rất rượu cho mang nhưng cũng như khai bánh trong buổi tiệc ngày hôm nay. Vì thế Nam Chi cũng xin kính mời đội viên của chúng ta hãy bước xuống các bạn để chia sẻ toàn thể với lùi lòng khách cũng như chụp những bao hình lưu niệm trong buổi tiệc ngày hôm nay. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Mừng cô dâu mới, vô trong phần cấm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trong phần cấm
chung sức chung lòng đường đến tương lai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Anh em ta chăm phần chăm vô, uống cho quên hết đường về.
đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó, chi bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau lại ra cho đã cái cuộc đời. Chân son anh cướp em về, từ nay bên em anh là dê quý, từ nay bên anh em là gió hoa. Cô
sao sao ta cưới trong áo cưới mới, bên chú gì ngồi quá đẹp đôi nhi, họ hàng ai bên ai mà tốt ngược thế, xin gái người thật quá dễ thương, kính chúc hai họ từ nay thêm gắn bó, để tôi sẽ chiều luôn sống được yên vui, được nàng dâu ngoan thay chồng chúng bao hiếu, được chú rể hiền thay thế con trai, kính chúc cha mẹ bên chú rể, kính chúc cha mẹ bên cô dâu, từ nay an khang vang dự những ý muốn, từ nay thăng hoa trong suốt cuộc đời. Đã qua rồi những ngày thương nhớ, đã qua đi những đêm lén hẹn hò, giờ tay trong tay anh làm chú rể, giờ tay trong tay em làm cô dâu, kết đoàn phòng anh chờ em đó, bước chân son anh bước em về, từ nay bên em anh là dê quý, từ nay bên anh em là dâu hoa, cô dâu ta cưới trong thảo cưới mới, bên chú gì ngồi quá đẹp đôi đi, họ hàng ai bên ai mà tốt ngược thế, xin gái người thật quá dễ thương, kính chúc hai họ từ nay thêm gắn bó, để tôi sẽ chiều luôn sống được yên vui, được nàng dâu ngoan thay chồng chúng bao hiếu, được chúc gì hiền thay thế con trai, kính chúc cha mẹ bên chú rể, kính chúc cha mẹ bên cô dâu, từ nay an khang vang dự những ý muốn, từ nay thăng hoa trong suốt cuộc đời. Sư tử Hà Đông, vợ là nắng gặt mưa xa, vợ là bao tố phong ba, vợ là một chút men say, vợ là hơi ấm bàn tay, vợ là áng mây bay làm lòng anh ngất ngây, vợ là bác sĩ chăm ta, vợ là nụ là hoa, là một khúc dân ca, la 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 la, vợ là cả những vần thơ, vợ là cả những giấc mơ, vợ ơi vợ ơi vợ ơi, anh yêu vợ suốt đời, thật là hạnh phúc. Thật là niềm vui khi thấy em luôn mỉm cười, chẳng có gì mang đâu khi chúng ta bên nhau, cùng xây hạnh phúc trọn đời mai sau. Vợ là thủ quý thủ kho, vợ như là cơn gió đưa anh đến nơi xa, vợ là một chút men say, vợ là hơi ấm bàn tay, vợ là áng mây bay làm lòng anh ngất ngây, vợ là bác sĩ chăm ta, vợ là nụ là hoa, là một khúc dân ca, la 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 la, vợ là cả những vần thơ, vợ là cả những giấc mơ, vợ ơi vợ ơi vợ ơi, anh yêu vợ suốt đời, thật là hạnh phúc. Thật là niềm vui khi thấy em luôn mỉm cười, chẳng có gì bằng đâu khi chúng ta bên nhau, cùng xây hạnh phúc trọn đời mai sau. Thật là hạnh phúc khi có em trong đời, thật là niềm vui khi thấy em luôn mỉm cười, chẳng có gì bằng đâu khi chúng ta bên nhau,
thôi. Nhà tình duyên mới quen nhau mà đã.
Oh,
đêm nay trên trời cao có muôn vì sao, như chứng minh tình yêu anh thiết tha trao người. Bao đêm em chờ mong phút giây ta gần nhau, cho tình yêu chắp cánh ta bay cao như ngàn sao. Bao năm anh lẻ loi giờ có em bên đời tôi, duyên trời đã xe mỗi anh với em chung thành đôi. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào, ta cùng xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi. Chứng minh tình yêu anh thiết tha trao người. Bao đêm em chờ mong phút giây ta gần nhau, cho tình yêu chắp cánh ta bay cao như ngàn sao. Bao năm anh lẻ loi giờ có em bên đời tôi, duyên trời đã xe mỗi anh với em chung thành đôi. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào, ta cùng xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào. Và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng